Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu món chè chuối chưng của nhà Diễm. Thì hồi xưa gần nhà Diễm có thím bán chè đó, thím cho thêm khoai mì vào chè chuối, Diễm thấy rất là ngon. Bên Diễm thì tiệm bột khoai cũng có, vì vậy Diễm lấy khoai mì, Diễm sơ chế lại cho thêm vào trong chè, ngon lắm luôn. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp nấu món chè chuối khoai mì này với Diễm nha. Mình sẽ đi chuẩn bị khoai mì trước. Thì ở đây Diễm có củ khoai mì này á, nó có cái trọng lượng khoảng 750g. Mình chỉ cần 400g cái khoai mì thôi. Nhưng mà tại vì khoai mì nhiều khi mình mua về nó cũng bị hư ở bên trong á, vì vậy mình nên mua cái củ khoai to to để mình trừ hao những cái phần hư. Thì để cắt cho dễ á, thì mình cắt ra thành từng khoanh như vậy. Sau đó mình sẽ lột cái vỏ nó ra. Khoai mì sau khi lột vỏ xong á, thì mình mang mình rửa lại và mình ngâm ha. Thì ngâm á, mục đích là để cho những cái chất á, không có tốt trong khoai mì nó ra bớt. Sau khi ngâm xong á, nếu mà mình không có làm liền á, mình có thể cất vào trong tủ đông đá. Khi nào làm thì mình lấy ra. Thời gian ngâm khoai mì á, thì khoảng 2 tới 3 tiếng hoặc là lâu hơn cũng được. Nhưng mà nếu lâu hơn á, thì mình nên thay nước nha. Khoai mì sau khi ngâm xong á, thì bây giờ mình cắt nhỏ. Để dễ lấy cái cuống giữa của khoai mì ra thì Diễm thường tách nó ra như vậy. Những cái phần nào mà nó màu đen á, như ở đây nè, thì mình bỏ nha, mình không có nên dùng. Mình chỉ lấy cái chỗ thịt khoai mì trắng thôi. Và mình cắt ra thành từng cái lát á, nó có độ dày khoảng 1cm. Như vậy thì mình hấp mau chín hơn. Và lúc mà mình cho vào chè nó cũng không có bị cứng. Đây là 400g khoai mì. Phần khoai mì còn dư thì mình cứ mang mình cất vào trong tủ đông đá ha. Khi nào làm thì mình lấy ra mình để tan là mình làm được. Để hấp khoai mì thì mình bắt lên bếp lúc mà nước chưa có sôi luôn. Và mình sẽ nấu cho cái phần nước này nó sôi lên. Khi mà nước sôi thì mình mới bắt đầu mình tính thời gian ha. Tùy cái miếng khoai mì mình mỏng hay là dày, và cũng tùy là khoai mì đông đá hay là khoai mì tươi. Thì bắt đầu từ lúc nước sôi như vậy nè, Diễm hạ xuống cái lửa trung bình. Và mình hấp khoai mì trong khoảng thời gian 15 phút. Sau 15 phút thì mình tới mình kiểm tra. Nếu mà khoai mì nó chưa có chín mềm thì mình sẽ hấp thêm. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị phần nước lá dứa. Diễm có 2 cái lá dứa đó, mình rửa cho thật là sạch. Sau đó mình cắt nhỏ ha. Mình cắt như vậy để mình cho vào cái máy xay nó dễ xay hơn. Tại vì cái lượng lá dứa này cũng ít đó. Mình dùng nước lá dứa để tạo thêm màu đẹp và cũng tăng thêm hương vị cho cái khoai mì dẻo mà mình sẽ cho vào trong chè. Diễm cho vào 50ml nước thật là lạnh ha. Và mình mang mình đi xay cho nhuyễn. Nước lạnh nó sẽ giúp giữ màu của lá dứa và nó không có bị đắng nữa. Sau khi xay xong thì mình đổ ra và mình vắt lấy cái nước cốt để qua một bên. Bây giờ mình sang mình kiểm tra lại cái khoai mì ở trên bếp. Sau 15 phút thì Diễm hấp, Diễm thấy nó đã chín mềm. Kiểm tra thì mình sẽ kiểm tra cái miếng khoai mì ở trên cùng nhất đó. Dùng đũa mình sắn vào miếng khoai mì, mình thấy nó mềm và nó bể ra như vậy là được. Và mình nhắc cái xửng khoai mì khỏi bếp, mình mang mình đi làm liền luôn nha. Diễm cân ra đây là 200g khoai mì mình đã hấp chín. Mình lưu ý là mình sẽ làm liền, tại vì mình nghiền cái khoai mì này ra. Nếu mà nó nguội thì nó cứng, sẽ khó là nghiền nhuyễn hơn. Đó, lúc này thì khoai mì nó rất là mềm. Mình chỉ cần tán nó ra ha. Có những miếng khoai mì còn to, nó còn sót lại cũng không sao. Tí xíu mình nhồi đó, mình sẽ bóp nó. Diễm nêm vào đây 30g đường cát nhuyễn nha, cho dễ tan. 60g bột năng. Mình cho trước như vậy. Nếu tí xíu mà mình nhồi đó, mình thấy nó nhão thì mình cho thêm. 45ml nước lá dứa hồi nãy mình xay đó. Rồi mình đeo bao tay vào và mình sẽ bóp cho những cái nguyên liệu này nó hòa đều với nhau. Khi mà mình bóp mình sẽ thấy những miếng khoai mì mình nghiền mà nó chưa có nhuyễn được như miếng này nè, thì mình cứ dùng tay mình bóp cho nó nhuyễn ra nha. Hỗn hợp bột khoai mì này khi mà mình nhồi xong nó sẽ có một cái màu xanh tự nhiên rất là đẹp, đồng thời giống như nó hơi nhão, mặc dù mình đeo bao tay nó cũng dính lắm nha. Diễm làm thì Diễm thấy khi mà mình trộn xong như vậy mình nên để cho cái hỗn hợp này nó nghỉ 15 phút thì nó sẽ săn chắc lại. Nếu mà sau 15 phút mà nó vẫn còn nhão thì mình thêm bột năng vào. Bây giờ mình đi chuẩn bị chuối. Chuối thì Diễm sử dụng chuối tây nha. Cái công thức này mình dùng 4 trái.
Mình sẽ lựa chuối mà nó chín nha, không phải chín thiệt là mềm. Đó, cái vỏ chuối nó như vậy thì Diễm thấy mình nấu ngon. Đừng có lựa cái chuối mà nó vừa chín tới thì nấu nó dễ bị chát. Mình chuẩn bị một cái thau nước lạnh khoảng 2 lít và mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Khuấy nhẹ cho muối nó hòa tan vào nước, rồi mình lột vỏ chuối đó, mình cho vào đây mình ngâm. Mục đích là giúp cho chuối nó không có bị đen, đồng thời cũng làm giảm đi cái độ chát của chuối. Thời gian ngâm tại vì mình sử dụng chuối tây nó rất là mau mềm, mình chỉ ngâm trong vòng 5 phút thôi nha. Còn nếu mà mình sử dụng chuối xiêm, chuối sứ thì mình nên ngâm 15 phút. Sau khi ngâm xong mình mang mình cắt thành từng khúc. Thì tại vì chuối này nó rất là mau mềm, vì vậy Diễm cắt một khúc như vậy cũng to nè. Một trái thì Diễm chia ra làm 4. Diễm nêm vào đây 60g đường cát và mình sẽ xóc lên cho đường nó thấm đều vào chuối. Sau khi xóc đều rồi thì mình để ở đây ha, cho chuối nó ra cái mật, mình nấu chè nó ngon hơn. Thời gian thì khoảng 15 phút. Đối với chuối sứ, chuối xiêm thì mình nên để 30 phút. Hỗn hợp bột khoai mì sau khi Diễm để nghỉ được 15 phút thì nó đã chắc lại như vậy. Thì tùy mình thích ha, mình có thể vo viên hoặc là mình cán ra mình cắt thành từng miếng nhỏ. Thì bây giờ Diễm sẽ vo viên. Mình không nên vo những cái viên to quá ha, tại vì khi mà mình nấu nó sẽ nở ra nữa. Và lúc mình xếp vào dĩa đó, mình nên để cách nó ra, tránh nó bị dính. Rồi lót thêm cái màng bọc thực phẩm bên dưới cái dĩa. Bắt nồi lên bếp Diễm cho vào 1 lít nước. Và bây giờ mình nấu cho nước nó sôi lên ha. Trong thời gian này thì mình đi cân bột bán kim. Bột bán kim Diễm sử dụng cái hiệu của Thái Lan, mình cần là 36g. Cái cách mà đo bằng muỗng hoặc là bằng khớp thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. Bột bán kim này nó mau mềm nên mình không có cần ngâm nước trước. Nếu mà mình sử dụng bột bán kim của Việt Nam thì mình nên ngâm nha. Nước sôi thì mình cho bột bán kim vào liền và mình khuấy nhẹ bên dưới, tránh cho nó bị dính ở dưới cái đáy nồi đó. Sau đó mình sẽ cho những viên khoai mì vào luôn. Mình cũng dùng muỗng hoặc là cái đồ phết bột mình đẩy nhẹ bên dưới, tránh cho cái viên khoai mì nó bị dính ở dưới cái đáy nồi. Và mình để cái lửa trung bình ha, mình đợi cho những cái viên khoai mì nó nổi lên trên. Khi mà nó chín thì nó sẽ bắt đầu nổi lên. Và từ lúc này mình nên canh thời gian, mình sẽ nấu cho bột bán kim nó chín. Thì mình giữ cái lửa trung bình ha, mình nấu khoảng từ 3 cho tới 4 phút. Không có cần nấu cho cái bột bán kim nó chuyển sang cái màu trong hết. Chỉ tới khi mà mình thấy giống như nó chín được 60 cho tới 70% á. Nếu lúc này mình thấy nước có bọt thì mình dùng muỗng mình hớt bọt nha. Sau 3 phút thì Diễm sẽ kiểm tra cái bột bán kim để Diễm múc lên cho mình xem. Thì lúc này mình thấy phần ngay giữa của bột bán kim nó vẫn còn màu trắng, nhưng mà bên ngoài thì nó đã trong rồi, như vậy là được. Thì Diễm cân ra 160g đường phèn, mình cho vào. Để cho chè nó đậm đà hơn mình cho thêm 1g muối. Và mình nấu cho cái đường phèn này nó tan ha. Mình nếm lại tùy nhà mình thích ăn ngọt hay nhạt, nhà Diễm ăn như vậy thì thấy vừa rồi. Khi mà đường tan hết rồi thì mình sẽ cho cái khoai mì hấp chín còn lại là 200g vào trong nồi chè luôn. Bây giờ mình nấu cho nước nó sôi trở lại. Nếu mà mình thấy có bọt thì mình hớt bọt sạch nha. Do mình sử dụng chuối tây để nấu thì chuối tây nó mau mềm lắm. Sau khi mà ngâm đường được 15 phút thì nó đã ra mật như vậy. Diễm sẽ lấy nước cốt dừa đó, Diễm cho vào trong cái chuối này luôn. Lượng nước cốt dừa là 400ml. Nếu mà mình thích ăn béo hơn thì mình sẽ sử dụng coconut cream nha. Nếu mà mình nấu chuối xiêm hoặc chuối sứ thì mình không cần, mình chỉ cho chuối vào nấu trước. Khi mà mình thấy chuối mềm mình mới cho nước cốt dừa vào sau cùng. Trộn lên cho thật là đều và Diễm mang cái hỗn hợp chuối này Diễm cho vào trong nồi chè luôn. Để cho chè thơm hơn thì Diễm cho thêm 2 cái lá dứa ha. Và nếu mà mình thích mình cũng có thể cho thêm đường vani vào. Và mình để lửa lớn cho cái nồi chè này nó sôi lên. Vừa sôi là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình không có nên nấu lâu thì cái nước dừa nó hết béo. Đồng thời chuối nó cũng mềm quá không có ngon nha. Chè này khi mà vừa nhắc khỏi bếp mình ăn nó sẽ loãng. Bột bán kim nó bị lắng ở bên dưới. Vì vậy khi múc thì mình nên đảo cái chè đều ha. Diễm thấy mình nên đợi khoảng từ 1 tiếng cho tới 2 tiếng mình ăn sẽ ngon hơn. Tại vì chuối này mình vừa nấu nóng mình ăn nó rất là mềm. Nếu mà mình có chuối sứ hoặc chuối xiêm thì Diễm nghĩ mình nấu theo cách này rất là ngon.
Về cái viên khoai mì á, thì Diễm thấy mình vo viên như vậy nhìn đẹp, nhưng mà khi ăn á, thì Diễm thấy á, cái viên khoai mì nó không dẻo bằng cái cách mà Diễm làm như vậy. Tức là bột sau khi mà mình để nghỉ được 15 phút á, cục bột này nó hơi to, vì vậy mình chia ra làm đôi nha. Và mình sẽ vo cái viên bột lại cho nó chắc, nó tròn tí xíu. Sau đó mình ấn dẹp ha, nó có độ dày khoảng cỡ 1 cm á. Ấn dẹp xong á, thì mình nên gỡ nó lên, tại vì nó hơi mềm á, để tránh cho nó bị dính khi mà mình cắt ra. Sau đó mình sẽ cắt cái miếng khoai mì này ra thành từng cái thanh, nó có cái bề ngang khoảng chừng 2,5 tới 3 cm. Rồi mình lại cắt ra thành từng cái miếng vuông ha. Như vậy á, thì Diễm thấy cái miếng khoai mì này khi mà mình luộc lên á, nó mềm, nó dẻo hơn là cái cách mình vo viên. Và làm cũng nhanh tiện nữa. Cái mà vo viên thì nó sẽ mất thời gian hơn, vì vậy thì mình lựa chọn nha. Chè này á, nếu mà nhà mình có tiệc mình có thể nấu từ buổi sáng, mình để tới chiều ăn lại càng ngon hơn, tại vì cái nước chè nó sánh lại đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được món chè chuối khoai mì thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.